Cựu nhật khấn Thánh Martino ngày thứ ba, Thánh Martino đức cậy vững vàng. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Amen. Chúng con lạy ơn Đức Chúa Thánh Thần. Thiêng liêng sáng láng vô cùng, chúng con xin Đức Chúa Thánh Thần xuống đầy lòng chúng con, là kẻ tin cậy Đức Chúa Trời và đốn lửa kinh mến Đức Chúa Trời trong lòng chúng con. Chúng con xin Đức Chúa Trời cho Đức Chúa Thánh Thần xuống sửa lại mọi sự trong ngoài chúng con. Chúng con cầu cùng Đức Chúa Trời xưa đã cho Đức Chúa Thánh Thần xuống soi lòng dạy dỗ các thánh tông đồ, thì rầy chúng con cũng xin Đức Chúa Trời cho Đức Chúa Thánh Thần lại xuống an ủi dạy dỗ chúng con làm những việc lành. Vì công nghiệp vô cùng Đức Chúa Giêsu Kitô là Chúa chúng con. Amen. Lời Chúa trong thư thứ hai của Thánh Phaolô tông đồ gửi tín hữu Thessalonica. Xin chính Chúa chúng ta là Đức Giêsu Kitô, và xin Thiên Chúa là Cha chúng ta, đấng yêu thương chúng ta và đã dùng ân sủng mà ban cho chúng ta niềm an ủi bất diệt và niềm cậy trông tốt đẹp. Xin các ngài an ủi và cho tâm hồn anh em được vững mạnh để làm và nói tất cả những gì tốt lành. Dâng lời nguyện chung. Thiên Chúa, đấng yêu thương chúng ta và đã dùng ân sủng mà ban cho chúng ta niềm an ủi bất diệt cùng niềm cậy trông tốt đẹp.
xin cho chúng con biên nương tựa vào ân sủng và tình yêu của Chúa, ngõ hầu chúng con có đường can đảm để nói và làm tất cả những gì tôn lành như Thánh Martino xưa. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Anh em cầu nguyện cho chúng tôi để lời Chúa được phổ biến mau chóng và được tôn vinh nơi mọi người. Xin cho chúng con đường vững lòng trông cậy vào tình yêu thương của Chúa như chính Thánh Martino đã từng sống. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Người sẽ làm cho anh em được vững mạnh và bảo vệ anh em khỏi ác thần. Xin cho chúng con biên lấy Chúa làm sưng mạnh để chiến thắng mọi nghịch cảnh trần gian như chính Thánh Martino đã nêu gương. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Xin Chúa hướng dẫn tâm hồn anh em để anh em biết yêu mến Thiên Chúa và biết chịu đựng như Đức Kitô. Xin dạy chúng con có lòng yêu mến như chính Chúa đã dạy Thánh Martino yêu Chúa và yêu người chân thành. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Ai trông cậy Chúa không hề thất vọng bao giờ. Chúng con cầu xin ơn hoan cải cho tất cả những ai đang trong vòng lao ly, những ai đang lầm làng trên bương đường tâm tôi, để họ trở về với Chúa và với cộng đồng xã hội. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Kinh cầu Thánh Martino. Xin Chúa thương xót chúng con. Xin Chúa thương xót chúng con. Xin Chúa Kitô thương xót chúng con. Xin Chúa Kitô thương xót chúng con. Xin Chúa thương xót chúng con. Xin Chúa thương xót chúng con. Chúa Kitô nghe cho chúng con. Chúa Kitô nhậm lời chúng con. Đức Chúa Cha ngự trên trời là Đức Chúa Trời thần. Thương xót chúng con. Lính Chúa con chuộng tội cứu thế là Đức Chúa Trời thần. Thương xót chúng con. Đức Chúa Thánh thần là Đức Chúa Trời thần. Thương xót chúng con. Ba ngôi cũng là một Đức Chúa Trời. Thương xót chúng con. Thánh Martino tôi chung của Chúa. Cầu cho chúng con. Thánh Martino sáng danh tình yêu Đức Chúa Trời. Cầu cho chúng con. Thánh Martino hết lòng yêu mến Chúa Giêsu. Cầu cho chúng con. Thánh Martino xứng ngôi đền Thánh Linh ngự. Cầu cho chúng con. Thánh Martino kính yêu Mẹ Đồng Trinh. Cầu cho chúng con. Thánh Martino thiên đàng ca hát. Cầu cho chúng con. Thánh Martino làm cho thế giới đường vui mừng. Cầu cho chúng con. Thánh Martino có lòng đơn sơ. Cầu cho chúng con. Thánh Martino tâm hồn thanh sạch. Cầu cho chúng con. Thánh Martino đức tin phi thường. Cầu cho chúng con. Thánh Martino đức cậy kiên trung. Cầu cho chúng con. Thánh Martino nồng nàn đứng mến. Cầu cho chúng con. Thánh Martino ưa thích những việc hèn hạ. Cầu cho chúng con. Thánh Martino có tâm lòng vàng. Cầu cho chúng con. Thánh Martino quý chuộng việc ăn chay. Cầu cho chúng con. Thánh Martino hãm mình nhiễm nhân. Cầu cho chúng con. Thánh Martino siêng năng cầu nguyện sớm tôi. Cầu cho chúng con. Thánh Martino sống theo gương Chúa Giêsu. Cầu cho chúng con. Thánh Martino được Chúa soi dẫn cánh lá lùng. Cầu cho chúng con. Thánh Martino nhiệt thành sùng kính màu nhiệm thánh thể. Cầu cho chúng con. Thánh Martino kính yêu cuồng khổ nạn Chúa Kitô. Cầu cho chúng con. Thánh Martino gương sáng của lòng nhân ái. Cầu cho chúng
con. Thánh Martino yêu thương cả những thú vật ngoài đồng. Cầu cho chúng con. Thánh Martino hiến trọn cuộc đời làm việc bằng ai. Cầu cho chúng con. Thánh Martino chăm lo những kẻ yêu đau. Cầu cho chúng con. Thánh Martino ôm ấp bao kẻ khốn khó. Cầu cho chúng con. Thánh Martino xoa dịu những ai đau buồn. Cầu cho chúng con. Thánh Martino dung kẻ yếu đuối được mạnh xưng. Cầu cho chúng con. Thánh Martino đường Chúa cân nhắc lên. Cầu cho chúng con. Thánh Martino chan chứa hồng ân. Cầu cho chúng con. Thánh Martino phương đứng cao vời. Cầu cho chúng con. Thánh Martino ban ơn cho kẻ van xin. Cầu cho chúng con. Thánh Martino chạnh lòng thương những ai kêu khẩn. Cầu cho chúng con. Lạy Thánh Martino, chúng con chạy đến cùng người. Xin thương lắng nghe những lời chúng con đang nài xin. Lạy Thánh Martino, chúng con chạy đến cùng người. Xin thương đỡ nâng chúng con là những kẻ yếu đuối. Lạy Thánh Martino, chúng con chạy đến cùng người. Xin thương chúng con đang đợi chờ ơn Ngài thương ban. Lạy Thánh Martino rất khiêm nhường, lòng yêu thương nồng nhiệt của người, chẳng những che chở các anh em túng nghèo, mà lại cả những thú vật ngoài đồng. Thật là gương huy hoàng của đấng ban ái. Chúng con kính mừng và cầu khẩn người, từ tòa cao người ngự, xin đoái thương nhận lời anh em túng nghèo kêu xin. Để chúng con đường bắn chương các nhân đứng người, mà yên vui trong địa vị Chúa đã đặt, và được mạnh mẽ can đảm vang thanh ra theo chân Chúa cứu thế và mẹ sầu bi. Sau hết được về nương thiên đàng, vì công nghiệp Chúa Giêsu Kitô là Chúa chúng con. Amen. Lạy Thánh Martino, đây đoàn con đau khổ, xin Ngài thương phù hộ, đổ ơn xuống đất khô. Lạy Thánh Martino, Ngài gần bên Thiên Chúa, rằng người xuân không mua, đôi nhìn đến chúng con van xin Thánh Martino, đưa tay nâng đỡ xác hồn thơ, nơi đây vang tiếng hát tri ân, ca khen ơn Thánh ban tuôn tràn. Đức Chúa Trời sai Thánh Thiên Thần truyền tin cho dân thánh Đức Bà Maria. Và dân thánh đứng bà chịu thai bởi phép Đức Chúa Thánh Thần. Kính mừng Maria đầy ơn phúc, Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời cầu cho chúng con là kẻ có tội, khi nay và trong giờ lâm tử. Amen. Này tôi là tôi ta Đức Chúa Trời, tôi xin vâng như lời Thánh Thiên Thần truyền. Kính mừng Maria đầy ơn phúc, Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời cầu cho chúng con là kẻ có tội, khi nay và trong giờ lâm tử. Amen. Chúng ấy ngồi thứ hai xuống thế làm người, và ở cùng chúng con. Kính mừng Maria đầy ơn phúc, Đức Chúa Trời ở cùng bà.
Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Thánh Maria, Đức Mẹ Chúa Trời cầu cho chúng con là kẻ có tội, khi nay và trong giờ lâm tử. Amen. Lạy rất thánh Đức Mẹ Chúa Trời, xin cầu cho chúng con đang chịu lấy những sự Chúa Kitô đã hứa. Lạy Chúa, chúng con xin Chúa ban ơn xuống trong linh hồn chúng con, là kẻ đã nhờ lời thánh thiên thần truyền mà biết thật Chúa Kitô là con Chúa đã xuống thế làm người. Thì xin vì công ơn con Chúa chịu nan chịu chết trên cây thánh giá, cho chúng con ngày sau khi sống lại được đến nơi vinh hiển. Cũng vì công nghiệp Chúa Kitô là Chúa chúng con. Amen. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Amen.